Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Rất vui được đồng hành cùng các bạn trên con đường xây dựng sự thịnh vượng bền vững. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bàn về một chủ đề mà tôi tin rằng nó không chỉ là nỗi trăn trở mà còn là giấc mơ cháy bỏng của rất nhiều cặp vợ chồng trẻ. Làm sao để mua được nhà trước tuổi 30? Chúng ta sẽ cùng nhau lập một kế hoạch tài chính 5 năm chi tiết, bắt đầu từ con số 0 để biến giấc mơ đó thành hiện thực. Có bao giờ bạn cảm thấy bế tắc, loay hoay với những khoản chi tiêu hàng ngày? Tiền lương vừa về đã vơi, cứ đi làm rồi lại đi làm, nhưng dường như chưa bao giờ tích lũy được một khoản đáng kể. Bạn và người bạn đời của mình đã cùng nhau mơ về một căn nhà nhỏ, nơi có tiếng cười trẻ thơ, nơi có những bữa cơm ấm cúng, nhưng nhìn vào số dư tài khoản, giấc mơ ấy dường như xa vời vợi. Hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu người trẻ trên khắp thế giới đang phải đối mặt với thực tế này. Thống kê của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cho thấy, tỷ lệ người trẻ dưới 30 tuổi sở hữu nhà ở tại các thành phố lớn chỉ chiếm dưới 10%. Đó là một con số rất thấp, phản ánh một thực trạng đầy thách thức. Tôi nhớ lại câu chuyện của một học trò cũ của tôi, cậu ta tên là An. An và vợ cậu ấy, Mai, là một cặp đôi rất điển hình. Hai vợ chồng đều là dân công sở, thu nhập của cả hai cộng lại khoảng 30 triệu đồng mỗi tháng. Họ đã kết hôn được 2 năm và đang thuê một căn hộ chung cư mini với giá 5 triệu đồng. Cuộc sống của họ xoay quanh công việc, những bữa ăn hàng ngày, thỉnh thoảng đi du lịch ngắn ngày. Họ nghĩ rằng mình đang sống một cuộc sống khá ổn, nhưng mỗi lần đi ngang qua những dự án chung cư mới, Mai lại thở dài. Không biết bao giờ mình mới mua được nhà anh nhỉ? An chỉ biết im lặng. Cậu ấy đã thử tìm hiểu các dự án, nhưng giá nhà ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh đều quá cao. Một căn hộ bình dân nhất cũng phải 2 đến 3 tỷ đồng. Để có thể vay ngân hàng, họ cần ít nhất 20 đến 30% tiền cọc, tức là 400 đến 600 triệu đồng. Với thu nhập hiện tại và thói quen chi tiêu của họ, con số đó dường như là không tưởng. Một lần, An đến gặp tôi và kể hết mọi chuyện. Cậu ấy hỏi tôi, giáo sư ơi, có cách nào để tụi em mua được nhà không? Em thấy bế tắc quá. Tôi đã hỏi An và Mai một câu hỏi đơn giản. Các bạn có thực sự muốn có một căn nhà không? Nếu câu trả lời là có, thì các bạn có sẵn sàng thay đổi để đạt được mục tiêu đó không? Khi họ gật đầu một cách quyết tâm, tôi biết rằng họ đã sẵn sàng. Và tôi đã chỉ cho họ một lộ trình, một kế hoạch tài chính 5 năm chi tiết. Kế hoạch này không chỉ giúp An và Mai mua được nhà, mà còn thay đổi hoàn toàn tư duy tài chính của họ. Đó là kim chỉ nam mà hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn. Để mua được nhà trước tuổi 30, chúng ta không thể chỉ dựa vào một phép màu hay một khoản thừa kế. Chúng ta cần một tư duy đúng đắn và một kế hoạch hành động cụ thể. Đây là hai trụ cột chính mà chúng ta sẽ tập trung vào. 1. Phá bỏ tư duy sống hưởng thụ và xây dựng tư duy đầu tư cho tương lai. Trước hết, chúng ta phải thay đổi tư duy. Hầu hết các cặp đôi trẻ đều có tư duy sống hết mình cho hiện tại. Họ nghĩ rằng, còn trẻ thì phải tận hưởng, phải trải nghiệm. Điều này không sai, nhưng nếu bạn muốn có một tương lai vững chắc, bạn phải biết cân bằng. Tư duy này khiến họ dễ dàng chi tiền cho những món đồ công nghệ mới nhất, những chuyến du lịch xa xỉ, những bữa ăn đắt đỏ. Tất cả những khoản chi này đều mang lại niềm vui tức thời, nhưng lại bào mòn khả năng tích lũy. Tôi đã phân tích bảng chi tiêu của An và Mai. Thu nhập 30 triệu trên tháng, nhưng chi tiêu đã chiếm gần hết. Tiền thuê nhà 5 triệu, ăn uống 7 đến 8 triệu, chi tiêu cá nhân 5 triệu, như mua sắm quần áo, mỹ phẩm, cà phê, giải trí 3 triệu, như xem phim, đi ăn nhà hàng, và những khoản chi phát sinh khác. Cuối cùng, số tiền tiết kiệm mỗi tháng chỉ còn vỏn vẹn 1 đến 2 triệu đồng, thậm chí có tháng còn không có. Với số tiền đó, phải mất 400 năm mới mua được căn nhà 2 tỷ, chưa kể trượt giá. Điều này hoàn toàn không hợp lý. Thay vì tư duy tiêu hết mới tích lũy, chúng ta phải có tư duy tích lũy trước, tiêu sau. Đây là nguyên tắc vàng của quản lý tài chính cá nhân. Bạn phải coi việc tiết kiệm và đầu tư giống như một khoản chi bắt buộc, một hóa đơn bạn phải trả cho chính tương lai của mình. Khi tiền lương về, hãy trích ra một phần cố định để đưa vào quỹ tiết kiệm và đầu tư ngay lập tức. Sau đó, mới phân bổ số tiền còn lại cho các khoản chi tiêu khác. Tôi đã hướng dẫn An và Mai áp dụng quy tắc 50-30-20, 50% cho nhu cầu thiết yếu, nhà ở, ăn uống, đi lại, 30% cho mong muốn cá nhân, mua sắm, giải trí và 20% cho tiết kiệm và đầu tư. Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu mua nhà, tôi đã đề xuất một tỷ lệ tích cực hơn, 50% cho chi tiêu thiết yếu, 20% cho mong muốn và 30% cho tiết kiệm và đầu tư. Với thu nhập 30 triệu,
An và Mai phải cam kết tiết kiệm và đầu tư 9 triệu đồng mỗi tháng. Đây là một con số không hề nhỏ, đòi hỏi họ phải cắt giảm rất nhiều. Họ đã phải từ bỏ những bữa ăn ngoài hàng, những món đồ không cần thiết. Họ học cách nấu ăn tại nhà, tận dụng các chương trình khuyến mãi và tìm kiếm những phương thức giải trí ít tốn kém hơn. Thoạt đầu, việc này rất khó khăn. Nhưng khi họ nhìn vào mục tiêu mua nhà, nhìn vào số tiền tích lũy tăng dần, họ có động lực lớn hơn bao giờ hết. 2. Kế hoạch tài chính 5 năm chi tiết, từ con số 0 đến 600 triệu đồng. Bây giờ, chúng ta sẽ đi vào phần quan trọng nhất, lập kế hoạch tài chính 5 năm. Chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng một lộ trình rõ ràng, từng bước một, để biến số tiền 0 đồng thành 600 triệu đồng, đủ để mua được căn nhà đầu tiên. Mục tiêu, tích lũy 600 triệu đồng trong 5 năm. Giai đoạn 1, nền móng, năm 1 và năm 2. Đây là giai đoạn khó khăn nhất, nhưng cũng là quan trọng nhất. Đây là lúc chúng ta phải tập trung tối đa vào việc gia tăng tích lũy và kiểm soát chi tiêu. Mục tiêu tiết kiệm và đầu tư 9 triệu đồng mỗi tháng. Tổng tích lũy năm 1 là 9 triệu trên tháng nhân với 12 tháng bằng 108 triệu đồng. Tổng tích lũy năm 2 là 108 triệu cộng với 9 triệu trên tháng nhân với 12 tháng bằng 216 triệu đồng. Đa dạng hóa nguồn thu nhập, ngoài việc tiết kiệm, việc gia tăng thu nhập là một yếu tố then chốt. An và Mai đã làm thêm các công việc freelance ngoài giờ. An nhận thiết kế website, Mai nhận viết bài cộng tác cho các trang báo. Thu nhập thêm của họ mỗi tháng dao động từ 3 đến 5 triệu đồng. Khoản tiền này, thay vì chi tiêu, họ dồn hết vào quỹ tiết kiệm. Nhờ vậy, con số 9 triệu mỗi tháng đã được vượt qua một cách dễ dàng. Thậm chí có tháng, họ có thể tích lũy lên tới 12 đến 15 triệu đồng. Đầu tư thông minh, thay vì chỉ gửi tiết kiệm ngân hàng với lãi suất thấp, tôi đã khuyên họ nên phân bổ một phần tiền vào các kênh đầu tư an toàn và có khả năng sinh lời cao hơn. Họ bắt đầu tìm hiểu về quỹ mở, Mutual Merriment, một hình thức đầu tư chuyên nghiệp và phù hợp với người mới. Quỹ mở được quản lý bởi các chuyên gia, giúp tiền của họ sinh lời hiệu quả hơn, với mức lợi nhuận kỳ vọng từ 8 đến 12% mỗi năm. Điều này giúp khoản tiền tích lũy của họ không chỉ tăng tuyến tính, mà còn tăng theo cấp số nhân. Giai đoạn 2, tăng tốc, năm 3 và năm 4. Khi đã có một khoản tiền tích lũy ban đầu, chúng ta có thể tăng tốc. Tích lũy ban đầu, 216 triệu đồng, sau 2 năm. Mục tiêu tiết kiệm, tăng mức tiết kiệm hàng tháng lên 10 đến 12 triệu đồng, nhờ vào việc tăng lương và thu nhập thêm ổn định hơn. Tổng tích lũy năm 3 là 216 triệu cộng với 12 triệu trên tháng nhân với 12 tháng, cộng với lợi nhuận đầu tư 216 cộng 144 cộng 20 triệu bằng 380 triệu đồng. Tổng tích lũy năm 4 là 380 triệu cộng với 12 triệu trên tháng nhân với 12 tháng, lợi nhuận đầu tư 380 cộng 144 cộng 30 triệu bằng 554 triệu đồng. Đến cuối năm thứ tư, An và Mai đã có một khoản tiền khổng lồ, gần 554 triệu đồng. Con số này không chỉ là tiền mặt, mà còn là lợi nhuận từ việc đầu tư, là kết quả của sự kỷ luật và kiên trì. Giai đoạn 3, về đích, năm thứ 5. Đây là giai đoạn cuối cùng, khi mục tiêu đã ở rất gần. Tích lũy ban đầu, 554 triệu đồng. Mục tiêu tiết kiệm, duy trì mức tiết kiệm 12 triệu đồng một tháng. Tổng tích lũy 5 năm là 554 triệu, 12 triệu một tháng x 12 tháng. Lợi nhuận đầu tư 554 cộng 144 cộng 25 triệu bằng 723 triệu đồng. Thật đáng kinh ngạc. Sau 5 năm, An và Mai không chỉ đạt được mục tiêu 600 triệu, mà còn vượt qua con số đó, với tổng tài sản tích lũy lên tới hơn 700 triệu đồng. Con số này đủ để họ đặt cọc mua một căn hộ trị giá 3 tỷ đồng ở một vị trí khá tốt. Thậm chí, họ còn có thể mua căn nhà 2,5 tỷ và dùng phần tiền còn lại để mua sắm nội thất. 3. Những bài học đắt giá mà An và Mai đã học được. Câu chuyện của An và Mai không phải là một câu chuyện cổ tích. Nó là kết quả của sự kỷ luật, kiên trì và một vài bài học quý giá mà họ đã phải học bằng chính trải nghiệm của mình. Bài học 1. Sức mạnh của đồng tiền nhỏ. Rất nhiều người nghĩ rằng tiết kiệm vài triệu đồng mỗi tháng là không đáng. Nhưng nếu bạn nhìn vào con số 9 triệu mỗi tháng của An và Mai, bạn sẽ thấy sức mạnh của sự tích lũy nhỏ giọt. Tiết kiệm không phải là dồn một cục lớn, mà là tạo ra một dòng chảy đều đặn, bền bỉ. Bài học 2. Kỷ luật là chìa khóa. An và Mai đã phải từ bỏ rất nhiều thói quen tiêu dùng. Họ đã từ chối nhiều lời mời đi chơi, ăn uống. Những ngày cuối tháng, khi thấy bạn bè flex những món đồ hiệu,
những chuyến du lịch xa xỉ, họ cũng có lúc chạnh lòng. Nhưng rồi họ nhìn vào số dư tài khoản tiết kiệm, nhìn vào giấc mơ căn nhà của mình, họ lại có thêm động lực. Kỷ luật không phải là sự ép buộc, mà là một lựa chọn tự nguyện vì một mục tiêu lớn hơn. Bài học 3. Đầu tư là con đường nhanh nhất đến tự do tài chính. Gửi tiết kiệm là an toàn, nhưng nó không giúp bạn về đích nhanh chóng. Đầu tư, ngay cả với số tiền nhỏ, cũng tạo ra một lực đẩy mạnh mẽ. Giống như việc bạn đang đẩy một chiếc xe, tiết kiệm là lực đẩy từ phía sau, còn đầu tư là một động cơ giúp chiếc xe chạy nhanh hơn. Bài học 4. Sức mạnh của sự đồng lòng. Cuộc hành trình này không thể thành công nếu chỉ có một người nỗ lực. An và Mai đã cùng nhau đặt ra mục tiêu, cùng nhau kiểm soát chi tiêu, cùng nhau tìm kiếm cơ hội kiếm tiền thêm. Họ là một đội, một liên minh vững chắc trên con đường chinh phục giấc mơ. Khi một người mệt mỏi, người kia sẽ động viên. Khi một người lơ là, người kia sẽ nhắc nhở. Sự đồng lòng này không chỉ giúp họ mua được nhà, mà còn củng cố tình cảm vợ chồng, giúp họ hiểu nhau hơn. Đến cuối năm thứ 5, tôi nhận được một cuộc gọi từ An. Giọng cậu ấy nghẹn lại, đầy xúc động. Giáo sư ơi, tụi em mua nhà rồi. Em đang đứng ở ban công, nhìn xuống thành phố. Thật không thể tin được. Cậu ấy còn gửi cho tôi một tấm ảnh, là một bức ảnh chụp hai vợ chồng đang mỉm cười rạng rỡ, tay cầm chìa khóa căn hộ. Tôi tin rằng câu chuyện của An và Mai không phải là trường hợp cá biệt. Bất kỳ cặp vợ chồng trẻ nào cũng có thể làm được điều này nếu các bạn có đủ quyết tâm và một kế hoạch rõ ràng. Đừng để những nỗi lo cơm áo gạo tiền làm lu mờ đi giấc mơ về một tổ ấm. Hãy nhớ rằng, việc quản lý tài chính không phải là một gánh nặng, mà là một công cụ mạnh mẽ để bạn xây dựng cuộc sống mà mình mơ ước. Vậy thì, chúng ta hãy cùng tóm tắt lại những điểm mấu chốt. Thứ nhất, hãy thay đổi tư duy từ tiêu xài hết sang tích lũy trước, tiêu sau. Hãy coi việc tiết kiệm và đầu tư là một khoản chi bắt buộc, một hóa đơn cho tương lai của chính bạn. Thứ hai, hãy đặt ra một mục tiêu cụ thể, khả thi. Bạn muốn mua nhà giá bao nhiêu? Bạn cần bao nhiêu tiền cọc? Bạn cần tích lũy trong bao lâu? Hãy biến những con số đó thành kim chỉ nam cho mọi hành động của bạn. Thứ ba, hãy lập một kế hoạch tài chính chi tiết, từng bước một. Xác định rõ ràng số tiền cần tiết kiệm mỗi tháng, tìm kiếm thêm các nguồn thu nhập phụ, và đặc biệt là hãy bắt đầu đầu tư ngay cả khi bạn có số vốn nhỏ nhất. Và cuối cùng, hãy kỷ luật, kiên trì và đồng lòng. Đây không phải là một cuộc chạy đua, mà là một cuộc chạy marathon. Sẽ có những lúc bạn mệt mỏi, muốn bỏ cuộc, nhưng hãy nhớ về mục tiêu ban đầu của mình. Hãy nhớ về ngôi nhà ấm cúng đang chờ đợi bạn. Nếu các bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, hãy để lại một nút like và một bình luận phía dưới. Điều đó sẽ giúp kênh của chúng tôi lan tỏa những giá trị này đến nhiều người hơn nữa. Và đừng quên bấm vào nút đăng ký và biểu tượng quả chuông để không bỏ lỡ những video mới nhất về tài chính và đầu tư. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.